Hello, như thường lệ những các bạn đang lần đầu coi kênh của chị Nhi. Chào mừng em đến với Nhi Lê Team, Nhi Lê YouTube channel, Nhi Lê cộng đồng Nhi Lê. Tất cả những cái gì liên quan đến Nhi Lê. Chúng ta bắt đầu câu hỏi của ngày hôm nay. Câu đầu tiên, tại sao mọi người hay hỏi lời khuyên nhưng mà lại không có thích nghe lời khuyên? Cái này Nhi thấy nó rất là nhiều. Các bạn để ý thế nên nếu như các bạn vô kênh như các bạn sẽ thấy là chị ơi chị có thể giúp em cái này không? Chị ơi chị có thể tư vấn cho em cái này. Chị nghĩ gì về điều này? Chị nếu là chị giải quyết như thế nào? Nhưng mà thực chất á, các bạn không có nhu cầu được lắng nghe cái lời khuyên của Nhi. Các bạn không có nhu cầu để mà sửa đổi bản thân. Các bạn vô để mà than thôi. Các bạn phân biệt rõ khi mà các bạn nghe người ta gõ rất là dài câu chuyện của họ, cái vấn đề của họ, bạn sẽ thấy là thực ra họ không muốn nghe lời khuyên của bạn. Và đâu đó ngoài kia cũng có những người như vậy, những người bạn của bạn nè, gia đình của bạn nè, chỗ làm của bạn nè, bạn thấy họ rất hay lải nhải những cái vấn đề lặp đi lặp lại trong cuộc sống của họ, nhưng mà thực ra họ chỉ muốn kể thôi, họ chỉ muốn đem cất đi ra đường cho người khác cũng hửi chung với họ, tại họ thấy thúi quá mà họ không thích hửi một mình, đơn giản vậy thôi. Thì bạn phải là cái người filter có nghĩa là bạn phải có một cái màng trắng, một cái màng lưới, một cách để bảo vệ bản thân mình. Bằng cách như thế nào? Đó là khi bạn nghe những cái người đến với bạn mà cho bạn những cái thông tin đó, bạn phải nói là ok, giờ mày muốn nghe khuyên hay là mày muốn than? Nếu như người ta nói là ủa nghĩa là sao? Cái tại vì tao đã nghe cái câu chuyện này 20 lần rồi, 100 lần rồi, tao không muốn nghe nữa. Cái mày muốn than á thì tao ngồi tao nghe mày than, tao sẽ thôi. Và nếu như bọn có thời gian, nhưng mà Nhi cũng cho các bạn biết nè, nên tập bớt rảnh tháng đi, đừng có nghe quá nhiều những cái mà người ta than để mà mình thấy mất thời gian, mình thấy phí phạm. Và như Nhi nói á, bạn khỏe mạnh hay không nó tùy thuộc vào cái chuyện là bạn nghe cái gì nè, bạn học cái gì nè, bạn dành thời gian để bạn tập trung vào cái điều gì nè, bạn ăn uống như thế nào nè, cũng như là cái môi trường, cái environment của bạn, bạn gặp những người như thế nào, bạn tiếp xúc với những người như thế nào, bạn ăn uống như thế nào. Tất cả những cái yếu tố này bạn có thể nhìn nó không quan trọng nhưng nó cực kỳ quan trọng. Nó quan trọng tới độ mà nó sẽ quyết định được cái sự cứng cáp của bạn, cái sự mạnh mẽ của bạn. Các bạn vô đây cứ nói là chị Nhi làm sao em được như chị, nhưng mà khi chị nói với em là em bỏ cái đống bạn em đi, em nói nhưng mà em không có bỏ được. Nhưng nhị cái gì ở đây? Nếu như em không bỏ được tức là em chưa có đủ dũng cảm để mà làm được những cái điều như chị, thì em đừng có vô đây em hỏi lời khuyên. Tại vì cái lời khuyên của chị rồi đó, em bỏ bạn em đi, xong nó đâu muốn nghe lời khuyên nữa. Nó nói chị nhưng mà làm sao em bỏ được? Vậy thì em hỏi chị để làm gì? Em hỏi chị để chị cho em lời khuyên, xong chị cho em lời khuyên em đâu có áp dụng. Đó, mọi người thấy không? Mọi người sẽ thấy cái này nó rất là nhiều ở ngoài kia, và các bạn phải phân biệt được cái đó. Nhớ lời nha không? Các bạn phải có những cái rào chắn, những cái tấm lưới chắn, những cái mà để cho các bạn sàng lọc ai là những cái người chất lượng để mà mọi người có thể tiếp tục làm bạn. Lý do bạn luôn lặp đi lặp lại những cái sai lầm cũ, ví dụ như bạn đã ra mà ba mẹ của bạn suốt ngày đánh lộn, chửi lộn, đập nhau vì tiền, đập nhau vì cái chuyện gia trưởng bạo lực, thì sau này cái khả năng cao bạn sẽ gặp những cái người yêu như vậy. Bởi vì sao? Đó là cái kiến thức duy nhất bạn được lớn lên. Bạn không được ở trong một cái môi trường mà ba mẹ yêu thương, chăm sóc, hỗ trợ nhau, thì dần dần bạn sẽ không có hiểu được như thế nào gọi là support, như thế nào gọi là hỗ trợ nhau, như thế nào gọi là chăm sóc nhau, như thế nào gọi là yêu thương nhau, như thế nào gọi là một cái gia đình hạnh phúc. Những cái kiến thức đó bạn không có được trải nghiệm. Đó là lý do tại sao khi bạn đi ra yêu, bạn cứ nói là chị em cũng muốn tìm người tốt lắm, nhưng mà thật ra bạn không thể tìm được, tại vì bạn chưa có bao giờ biết người tốt là gì, thì làm sao bạn tìm được. Nhi cũng như vậy, Nhi cũng trải qua một cái quá trình rất dài để mà bây giờ Nhi có thể ở bên cạnh một cái người đàn ông, hoặc là thậm chí những người mình đi làm, hoặc mình gặp những người thầy, hoặc là mình gặp những cái đối tác làm ăn vân vân, mình hiểu được đàn ông tốt là gì. Hồi xưa mình không có, tại vì xung quanh mình toàn mấy thằng loser không à, toàn mấy thằng mà thất bại, toàn mấy thằng mà vừa nghèo mà vừa ngu mà vừa dốt. Nhưng mà nói chuyện, nhưng mà bởi vì lúc đó mình không có kiến thức nên mình cũng nghe theo lời tụi nó, mình yêu tụi nó, xong mình nghĩ đúng rồi, thì ở đây ai cũng yêu như vậy mà, thì mình cũng nên yêu như vậy. Nó là một cái step, nó giống như cái chuyện là em ở trong bóng tối em đi ra ánh sáng vậy đó. Để cho em không lặp đi lặp lại những cái lỗi của mình trong quá khứ nữa, nó đòi hỏi em phải có đủ cái sự dũng cảm để chấp nhận quay trở lại những cái quá khứ của mình, quay trở lại cái upbringing, có nghĩa là cái cách ba mẹ mình giáo dục, cái cách người lớn nuôi mình, cái cách mà mọi người dạy mình, xong rồi nói chuyện với mình về cái đó. Tại sao? Ví dụ như em đi ra đường, cái anh nào đó nói là anh thấy em hơi bảo thủ, không phải là ngay lập tức em nghe người ta đánh giá em, sau em về em cảm thấy tự ái, em nói là ủa mình bảo thủ lắm hả? Ví dụ như 5-6 người nào cũng nói em bảo thủ hết, thì em về nhà em nên suy nghĩ lại, mỗi lần những cái chuyện gì xảy đến thì mình bảo thủ, em sẽ ghi nó ra. Chị nói ghi là mấy đứa phải ghi, nghe chưa? Chị không phải nói cho vui, phải ghi ra. Tại vì em sẽ để ý những cái em ghi chú lại, em sẽ thấy hành vi ứng xử của em nó lặp đi lặp lại với một số tình huống. Từ đó em nhận ra là mình có cái vấn đề ở chỗ này nè. Mỗi lần có ai nói cái này, mỗi ai có ai làm cái này, hoặc mỗi lần có người hành xử như thế này,
thì mình lại bị trigger, có nghĩa là mình bị sôi máu lên. Em quay lại cái ký ức cũ, dần dần em sẽ nhận ra tại thời điểm này mình trải nghiệm cái điều đó, cho nên là mình mới dễ bị nổi nóng mỗi lần người nào đó nói cùng một câu. Làm sao để tập trung vào công việc mình đang làm, không bị phân tâm bởi những ý tưởng do công việc khác. Em thấy nè, ở ngoài đường bây giờ ai cũng có cái điện thoại hết. Hồi xưa mà nói có cái điện thoại là một cái gì đó xa xỉ, chứ bây giờ điện thoại là thậm chí con nít nó còn có điện thoại nữa, chứ đừng nói gì đến người lớn. Cái đầu tiên là em phải ghi. Chị thì không phải là một người giỏi ghi task ra, nhưng mà nếu như được thì em nên ghi ra hôm nay ngày của em sẽ phải làm những cái gì. Khi em ghi ra rồi thì em sẽ có một cái kế hoạch cụ thể hơn. Rồi sau đó khi em làm việc, thứ nhất em phải chịu trách nhiệm cho cái công việc của mình bằng cách là em phải bỏ áp lực lên nó. Chị hay sử dụng cái cách vậy nè, em nên để cho bản thân của mình 5 phút nghỉ giữa chừng mỗi lần em làm việc. Tiếng Anh nó gọi là frequently break. Ok, the best education is frequently break. Nghĩa là em học 30 phút hoặc là em làm 30 phút, em cho bản thân mình nghỉ 5 phút. 5 phút đó em thiệt sự làm những cái gì em thích. Em đi vô em nhảy đầm, em vô em chơi game, em làm bất cứ cái gì, thì khi đó em quay trở lại, cái năng lượng của em nó như bắt đầu mới vậy. Và em phải hoàn toàn chơi nghe không, chứ không phải 5 phút đó em vẫn còn nghĩ về cái công việc. Đó là cái cách thứ nhất. Cách thứ hai, em phải prioritize, tức là em phải biết được cái gì là cái quan trọng ngay bây giờ, cái gì là cái khó làm nhất. Mọi người hay nói với em cái dễ làm trước, cái khó làm sau, nhưng mà không phải. Cái khó phải làm trước, cái dễ làm sau. Em chọn 3 cái việc chính trong một ngày, em phải hoàn tất và không có trả giá cho cái điều gì đó. Mọi người hay gõ bỏ một cái task tới 20 công việc một ngày. Đối với chị, một ngày mà chị làm được 3 cho tới 5 công việc mà chị giải quyết nó dứt điểm và là cái công việc quan trọng, đối với chị đó, ngày đó là rất là thành công rồi. Chị không muốn dùng một ngày của chị để giải quyết 30-40 công việc, nhưng mà toàn những cái công việc nhỏ lẻ. Bây giờ chị nhận ra là chị không thể nào mà làm livestream theo cái kiểu mới, đó là chị trả lời 1-2 câu, 2-3 giây, 2-3 phút. Đó không phải là cái cách làm việc của chị. Cách làm việc của chị là chị làm một lần, chị làm dứt điểm, chị làm dứt khoát, chị dạy mà người ta thông não người ta luôn, người ta không có thắc mắc gì nữa luôn, để người ta không có phải hỏi đi hỏi lại cái câu hỏi đó. Đó là cái cách mà để cho em giải quyết cái vấn đề dễ hơn. Đó là 3 cái yếu tố mà quan trọng em phải tập luyện cho bản thân. Chị nói rồi, mấy bạn vô đây mà hỏi những cái câu hỏi cho vui á, thì chị nói là không, nhưng mà khi em đã nghe cái phân tích của chị, em đã hiểu được tại sao nó quan trọng như vậy á, thì em phải áp dụng. Em không áp dụng, chị xin lỗi, em rất khó để mà em làm được cái điều như em muốn. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.